Thưa quý vị, trên bàn của chúng tôi lúc này ngay trong trường quay chuyển động 24 giờ là một chiếc máy bay mô hình. Tuy nhiên, đây là chiếc máy bay mô hình điều khiển từ xa mà thôi. Xuất hiện tại Việt Nam hơn 30 năm trước, thế nhưng đến thời gian gần đây thì máy bay mô hình mới được tích hợp với những giải pháp công nghệ thông minh để thay đổi phương thức phun thuốc trừ sâu để giúp cho người nông dân có thể tiện lợi hơn và đặc biệt là tránh những bệnh nguy hiểm. Cánh đồng thôn Phú Hòa, huyện Lương Tài, Bắc Ninh. Đây là lần đầu tiên hàng chục hecta lúa được phun thuốc trừ sâu bằng máy bay không người lái, thay thế hoàn toàn cho việc phun thuốc bằng bình xịt đeo vai, vốn ảnh hưởng xấu đến sức khỏe. Mang theo 17 lít thuốc, mỗi chiếc máy bay như thế này có thể phun kín 2 hecta lúa trong thời gian 10 phút, năng suất cao gấp 50 lần so với các phương pháp truyền thống. Rất nhiều bà con nông dân ở Bắc Ninh đã tỏ ra hào hứng với giải pháp nông nghiệp công nghệ cao như thế này. Nếu mà sử dụng máy bay không người lái thì nó sẽ tiết kiệm được cái thời gian, là một, hai là giảm cái chi phí, nó thuận lợi cho cái việc mà phun trên các diện tích lớn và cái địa hình nó phức tạp, như cây ăn quả, cây nông nghiệp. Được nhập khẩu về Việt Nam với mục đích chuyển giao kỹ thuật cho bà con nông dân, những chiếc máy bay phun thuốc trừ sâu này được tích hợp rất nhiều công nghệ hiện đại, hệ thống định vị vệ tinh giúp cho máy bay có thể bay hoàn toàn tự động, lập bản đồ khu vực cần phun thuốc và kiểm soát lưu lượng phun theo chương trình đã định sẵn. Người nông dân chỉ cần bấm nút khởi động và theo dõi máy bay tự hoạt động qua màn hình điện thoại. Với tính năng tự động thì nó rất dễ, người nông dân chỉ sử dụng cái thiết bị kết nối với GPS và định vị sử dụng của mình. Quá trình phun sẽ được xác định thông qua các tọa độ và tọa độ này sẽ lưu trên điện thoại. Với thao tác lần sau thì người nông dân không phải cài đặt nữa và cứ sử dụng cái tọa độ mà lần phun lần trước và áp dụng để phun theo những lần tiếp theo. Hoạt động bằng pin có thể nâng được tải trọng lớn kèm theo vòi phun thuốc áp lực cao. Chiếc máy bay trực thăng này phù hợp phun thuốc ở những địa hình phức tạp, đồi núi dốc hoặc các loại cây trồng có tán cao. Luồng gió mạnh từ cánh quạt trực thăng cũng có tác dụng phân tán đều lượng thuốc trên toàn bộ cây trồng. Phả cái luồng xương thuốc bảo vệ thực vật xuống cây lúa, lật các cái tán lá và cái mặt sau của lá để cho cái thuốc trừ sâu nó có thể bay và thấm vào cái mặt sau của lá cũng như là cái mặt trên của lá, nên là có thể nói là cái hiệu quả nó tạo nên là gấp đôi, gấp 3 lần so với cái hiệu quả của cách phun truyền thống của người nông dân. Để người nông dân dễ dàng tiếp cận với công nghệ mới, những phần mềm giả lập trên máy tính mô phỏng các thao tác bay với những điều kiện tương tự như ở ngoài thực tế cũng được thiết lập sẵn, giúp cho việc huấn luyện làm quen với thiết bị trở nên dễ dàng. Sau khi mà người nông dân đã thành thạo việc huấn luyện ở trên những thiết bị như thế này rồi thì mới chuyển ra thiết bị thật để có thể lái ở bên ngoài thực tế. Như vậy là đã giảm đi rất nhiều quy trình huấn luyện cũng như là giảm đi những cái rủi ro, những cái thiệt hại ban đầu, và người nông dân hoàn toàn có thể tiếp cận với những công nghệ này rất là nhanh chóng. Không ảnh hưởng đến sức khỏe, tiết kiệm 30% lượng thuốc sử dụng và rút ngắn thời gian phun thuốc. Sau khi đã tiến hành thử nghiệm thành công tại Bắc Ninh, Sơn La và thu được những kết quả cao, dự kiến trong thời gian tới, những chiếc máy bay phun thuốc trừ sâu như thế này sẽ được sử dụng rộng rãi trên những cánh đồng của tỉnh Đắk Lắk và một số địa phương khác trên cả nước.